Hello cả nhà, hôm nay mình sẽ chia sẻ cái cách làm cây treo đàn nhằm cung cấp ánh sáng cho cây. Cây này là cây trồng trong nhà, có nhiều gia đình đặt chậu cây trang trí trong nhà, nhưng không có thời gian để đem ra ánh nắng nhiều thì phải bổ sung thêm đàn để cung cấp thêm ánh sáng cho cây. Thì mình sẽ chia sẻ cách làm của mình, làm cái cây treo đàn phù hợp với tiểu cảnh trồng cây, chỉ với những sự kẽm. Kẽm này thì chắc là 2 ly và kẽm mảnh hơn nữa để gắn kết những cái sợi kẽm lớn lại với nhau, và thêm cái dây điện, bóng đàn trồng cây và một ít sơn xanh lá cây. Đây các bạn, đây là mình kết nối những cái sợi kẽm lớn lại với nhau bằng những cái sợi kẽm nhỏ. Rồi mình tạo cái thân cây cho nó cứng cáp. Bây giờ mình nối từ trên xuống dưới lại. Bây giờ mình nối những cái sợi kẽm lớn lại với nhau bằng sợi kẽm nhỏ. Mình vòng tới vòng lui sợi kẽm để cho kẽm nhìn nó vững hơn, để cho chân đế nhìn nó vững hơn. Đính với nhau bằng những cái sợi kẽm nhỏ. Những chỗ nào dùng tay không được thì mình dùng kềm. Đó, bây giờ mình làm cái phần ở dưới cho nó vững hơn này nè. Bây giờ mình cũng đính bằng mấy cái sợi kẽm nhỏ, vặn lại. Phụ nữ làm cũng được bình thường nha các bạn, không có gì nặng nề đâu. Rồi bây giờ cứ uốn kẽm từ từ thôi, vòng lên vòng xuống, tạo cho nó được cái độ cứng cáp. Khi mà cái cọng kẽm mình nó đưa lên thì nó phải có cái phần dưới nó cứng, nó mới đỡ lên được. Mình vòng qua vòng lại, tạo cái thế đứng cho cây. hoàn thành thì mình nên dùng kẽm nhỏ, tiếp tục dùng kẽm nhỏ
vặn lại, đính lại cho nó nằm ở trên một cái mặt phẳng. Để chi? Để mình còn đặt những cái chậu cây, những cái mô hình tiểu cảnh của mình lên trên này nữa, thì nó bằng phẳng thì mình dễ nó không có bị chông trên. Vặn lại rồi thì bắt đầu là bẻ cụp sợi kẽm nhỏ lại, chứ còn để lia chia nó đâm mấy cái chậu cây của mình ha. Đó, bẻ cong lại nha các bạn. Đó, bây giờ các bạn đã thấy là xong. Sau khi những sợi kẽm mình đã uốn thì nó sẽ ra như thế này. Sorry các bạn, vì chỗ mình không có cái không gian, toàn là tranh và tranh thôi, không có không gian trống để cho các bạn thấy rõ được cái mô hình của mình. Các bạn thấy không? Bây giờ là mình sơn, mình dùng sơn xanh, màu xanh lá cây để mình sơn lên. Nhìn như vậy cho nó, mình muốn là tạo ra cái sợi giống như là những cái cọng dây leo vậy đó các bạn. Uốn tới uốn lui, vòng tới vòng lui, tùy theo con mắt của mình nhìn sao cho nó đẹp thôi. Còn đây là những cái bóng đèn mình dùng để trồng cây. Những loại cây mà mình trồng là những cái loại cây tương đối là dễ trồng, không cần nhiều ánh sáng lắm, thì mình dùng cái loại bóng đèn. Bóng đèn này là bóng đèn vàng, dùng cho hoa hướng dương, trồng cây thanh long. Mình có thể mình dùng cho những cái loại cây của mình được. Nhưng mà có những cái loại cây khó tính hoặc là những loại cây mà cần nhiều màu sắc thì các bạn nên dùng bóng đèn chuyên dụng để trồng cây nha các bạn. Cuốn sợi kẽm lại để giữ chui bóng đèn ha các bạn. Đó, chui bóng đèn như thế này. Bây giờ các bạn gắn bóng đèn vô thôi. Rồi những cái dây đèn thì các bạn đã cột xuống dọc theo, vừa cột vừa quấn dọc theo thân cây đèn rồi. Đây là cái mô hình trồng cây trong nhà của mình. Mô hình này là dùng một phần ánh sáng mặt trời và một phần là ánh sáng đèn, chứ không phải là dùng hoàn toàn ánh sáng đèn. Nên mình dùng cái loại bóng đèn này, bóng đèn của rạng đông này là vừa rồi các bạn à. Và thân cây để treo đèn mình uốn và tạo thế tương đối là chắc chắn. Phần đáy tròn của thân treo đèn này thì mình đè cái mô hình lên. Mô hình này sẽ giữ cho cây treo đèn chắc hơn. Chúc các bạn có thêm ý tưởng mới để trang trí cho không gian sống của mình thêm sinh động hơn nhé. Nếu thấy video này hữu ích, hãy nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha các bạn.